Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series bên kia của Tư Tạp 7, sự phân hóa của giới khoa học. Trước hiện tượng can tử, câu chuyện của cậu sinh viên Joe không phải là một trường hợp đơn lẻ. Trong nhiều thập niên qua, các nhà nghiên cứu hiện tượng cận tử đã thu thập được hàng ngàn hồ sơ tương tự từ khắp nơi trên thế giới. Có người chết lâm sàng vì tai nạn, có người ngừng tim trên bàn mổ. Có người đã được xác nhận không còn dấu hiệu sinh tồn trong một khoảng thời gian nhất định, rồi bất ngờ hồi phục. Điều đáng chú ý là dù khác nhau về quốc gia, văn hóa hay tín ngưỡng, rất nhiều người lại kể những trải nghiệm có những nét tương đồng đáng kinh ngạc. Tuy nhiên, cũng chính từ đây mà giới khoa học bắt đầu phân hóa thành hai khuynh hướng khác nhau. Một số nhà nghiên cứu cho rằng đây là nguồn tư liệu vô cùng quý giá, bởi nó mở ra khả năng tìm hiểu những gì xảy ra khi ý thức tách khỏi thân xác. Theo họ, hiện tượng cận tử cần được khảo sát nghiêm túc bằng thái độ khách quan, thay vì vội vàng phủ nhận. Trong khi đó, nhiều nhà khoa học khác lại cho rằng các hiện tượng này vẫn chưa đủ sức thuyết phục để được xem là bằng chứng cho sự tồn tại của đời sống sau khi chết. Họ cho rằng những kinh nghiệm ấy có thể chỉ là sản phẩm của các quá trình sinh học và tâm lý diễn ra trong bộ não khi cơ thể rơi vào trạng thái hấp hối. Cuộc tranh luận ấy kéo dài cho đến tận ngày nay và vẫn chưa có hồi kết. Nhưng có lẽ điều đáng suy ngẫm nhất không nằm ở việc phe nào đúng hay sai. Nhờ sự tiến bộ của y học hiện đại, ngày càng có nhiều bệnh nhân được cứu sống sau khi tim ngừng đập hoặc sau những tai nạn mà trước đây gần như không còn hy vọng. Các cuộc khảo sát xã hội học quy mô lớn tại Hoa Kỳ đã ghi nhận hơn 8 triệu trường hợp được ghi nhận chính thức. Họ từng trải qua trạng thái chết lâm sàng rồi hồi phục. Điều đặc biệt là dù hoàn cảnh rất khác nhau, lời kể của họ lại thường xoay quanh một số trải nghiệm giống nhau. Cảm giác thoát khỏi thân xác và nhìn thấy chính cơ thể mình từ bên ngoài. Đi qua một đường hầm tới, tiến về phía một vùng ánh sáng rộng lớn. Cảm nhận sự bình an và nhẹ nhõm chưa từng có. Gặp lại thân nhân đã qua đời hoặc những đấng sáng ngời đầy từ bi. Được nhìn lại toàn bộ cuộc đời mình dưới một góc nhìn hoàn toàn khác. Dĩ nhiên, cách diễn tả có thể thay đổi tùy theo nền văn hóa và tín ngưỡng của mọi người. Nhưng điểm chung thường gặp nhất lại không phải là hình ảnh hay khung cảnh, mà là sự thay đổi sâu sắc trong nhận thức sau khi họ trở về. Rất nhiều người cho biết, từ đó họ không còn sợ chết như trước nữa. Họ bắt đầu coi trọng tình thương hơn tiền bạc, coi trọng sự hiểu biết hơn danh vọng và dành nhiều thời gian hơn cho những giá trị tinh thần của cuộc sống. Những lý giải của khoa học duy vật. Đứng trước những báo cáo này, nhiều nhà khoa học đã cố gắng tìm kiếm các lời giải thích hoàn toàn dựa trên hoạt động của bộ não. Có người cho rằng khi hấp hối, não bộ tiết ra những chất hóa học đặc biệt tạo nên các ảo giác sống động. Có người cho rằng hiện tượng đường hầm và ánh sáng chỉ là kết quả của những rối loạn thần kinh khi não thiếu oxy nghiêm trọng. Một số nhà tâm lý học lại cho rằng đây là cơ chế tự vệ cuối cùng của tâm trí trước nỗi sợ cái chết, khiến con người vô thức tạo ra những hình ảnh an ủi dựa trên niềm tin tôn giáo đã được lưu giữ trong tiềm thức. Những giả thuyết ấy vẫn đang tiếp tục được nghiên cứu. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn còn nhiều trường hợp mà các cách giải thích thuần sinh học chưa thể lý giải trọn vẹn. Đó là lý do hiện tượng cận tử vận được xem là một trong những bí ẩn lớn nhất liên quan đến ý thức con người. Giờ ta hãy luận giải từ góc nhìn Phật Pháp. Điều quan trọng không phải là cố chứng minh sự tồn tại của một cõi giới nào đó bằng tranh luận, mà là quan sát sự chuyển biến của tâm thức. Nếu một người sau trải nghiệm cần tự trở nên từ bi hơn, bớt tham chạp hơn, sống thiện lành hơn và hiểu rõ giá trị của đời sống hơn, thì bản thân sự chuyển hóa ấy đã là điều đáng để suy ngẫm. Phật Pháp luôn nhấn mạnh rằng mọi cảnh giới đều tương ứng với tâm thức. Vì vậy, điều cần quan tâm không phải là sau khi chết ta sẽ đi về đâu, mà là ngay trong hiện tại, ta đang nuôi dưỡng loại tâm nào. Bởi chính tâm ấy sẽ trở thành hành trạng cho cuộc hành trình phía trước. Và cũng chính vì thế, những câu chuyện cận tử như của bà Betty hay cậu Joe không chỉ nói về cái chết,
Sâu xa hơn, đó là những lời nhắc nhở về cách chúng ta đang sống hôm nay. Nếu đối chiếu những trường hợp chết trẻ, chết bất ngờ như câu chuyện của Joe với các tài liệu cổ về cõi trung gian sau khi chết, chúng ta sẽ nhận ra một điểm tương đồng đáng chú ý. Trong cả Tử thư Tây Tạng lẫn nhiều truyền thống tâm linh khác, người ta đều cho rằng những người ra đi quá đột ngột thường gặp nhiều khó khăn hơn trong giai đoạn chuyển tiếp sau khi chết. Nguyên nhân không hẳn nằm ở cái chết, mà nằm ở sự chuẩn bị của tâm thức. Để diễn tả điều này, Tử thư Tây Tạng đưa ra một hình ảnh rất đẹp. Người chết già giống như một quả chín từ rụng khỏi cành. Khi đã chín, phấn thịt qua và hạt tự nhiên tách rời, không cần dùng đến sức lực. Ngược lại, người chết trẻ giống như một quả còn non nhưng bị gió bão làm rơi xuống. Hạt và thịt qua vẫn còn dính chặt vào nhau. Muốn tách rời phải trải qua một sự giãn cộ đau đớn. Theo cách nhìn này, thể xác và những khát vọng trần gian chính là lớp thịt quả đang bám chặt lấy hạt giống tâm thức. Khi tuổi đời còn trẻ, sức sống đang sung mãn, những dự định còn dang dở, những ước mơ còn chưa thực hiện, những ham muốn vật chất còn rất mạnh. Nếu cái chết đến quá bất ngờ, tâm thức thường khó chấp nhận sự thật ấy. Chính sự bám víu đó tạo nên những áp lực nặng nề mà nhiều truyền thống tâm linh gọi là chướng ngại sau khi chết. Vì hiểu được điều này nên hầu hết các truyền thống tâm linh đều khuyên người thân họ niệm, cầu nguyện và hồi hướng công đức cho người vừa qua đời. Những sự trợ lực ấy rất cần thiết. Tuy nhiên, các bộ tự thư cũng nhấn mạnh một điều còn quan trọng hơn. Không ai có thể chuẩn bị cho mình vào phút cuối tốt bằng chính mình ngay từ khi còn sống. Nếu đợi đến lúc hơi thở cuối cùng mới nghĩ đến việc buông bỏ thì thường đã quá muộn. Vì vậy, sự chuẩn bị tốt nhất không nằm ở nghi thức sau khi chết, mà nằm ở cách sống hôm nay. Giảm bớt tham cầu, giảm bớt cố chấp, giảm bớt sự lệ thuộc vào những thứ vô thường, và nuôi dưỡng những giá trị thuộc về tâm thức nhiều hơn. Từ thư Tây Tạng không khuyên con người từ bỏ cuộc đời hay trốn tránh trách nhiệm thế gian. Điều sách muốn nhấn mạnh là hãy làm chủ các dục vọng thay vì để dục vọng làm chủ mình. Có tài sản nhưng không nô lệ cho tài sản. Có địa vị nhưng không đồng hóa mình với địa vị. Có thành công nhưng không xem đó là giá trị duy nhất của đời sống. Bởi đến cuối cùng, tất cả những gì thuộc về vật chất đều phải để lại phía sau. Điều còn lại chỉ là trạng thái tâm thức mà ta đã nuôi dưỡng suốt cả cuộc đời. Từ góc nhìn Phật Pháp, điều mà các bộ tụ thư gọi là áp lực vật chất, rất gần với khái niệm chấp trước và ái thự. Con người đau khổ không phải vì có tài sản, tình cảm hay sự nghiệp. Nỗi khổ sinh ra khi tâm thức bám chặt vào chúng và xem chúng là ta hoặc của ta. Khi còn sống, sự bám chấp ấy đã tạo nên lo âu và phiền não. Khi đối diện với cái chết, chính sự bám chấp ấy lại trở thành lực kéo khiến tâm thức khó buông xả. Vì vậy, tu tập không phải là từ bỏ cuộc sống, mà là học cách sống giữa cuộc đời, nhưng không bị cuộc đời trói buộc. Buông không phải là mặc, buông là để tâm được nhẹ. Và một tâm nhẹ nhàng, sáng suốt chính là hành trạng quý giá nhất cho mọi cuộc hành trình, dù ở cõi này hay bất kỳ cõi nào khác. Cái chết dưới góc nhìn của quy luật tự nhiên. Sau tất cả những tranh luận xoay quanh hiện tượng cận tử, có lẽ điều quan trọng nhất không phải là chứng minh điều gì xảy ra sau khi chết. Điều quan trọng hơn là học cách nhìn cái chết bằng một tâm thế bình thản. Con người thường sợ chết vì nghĩ rằng đó là sự chấm hết. Nhưng nếu quan sát thiên nhiên, chúng ta sẽ thấy sinh và diệt luôn đi cùng nhau. Lá cứ rơi xuống để mầm non xuất hiện. Mùa đông qua đi để mùa xuân trở lại. Một ngày kết thúc để ngày mới bắt đầu. Mọi sự vật đều vận hành trong vòng chuyển hóa ấy. Từ góc nhìn Phật Pháp, vô thường không phải là điều đáng sợ. Chính vì mọi thứ đều vô thường nên sự sống mới trở nên quý giá. Chính vì biết một ngày nào đó sẽ phải ra đi nên con người mới học được cách trân trọng từng khoảnh khắc hiện tại. Và có lẽ, bài học lớn nhất mà những câu chuyện cần tự để lại không phải là nói về cái chết, mà là nhạc chúng ta học cách sống. Sống tỉnh thức hơn, sống yêu thương hơn, sống nhẹ nhàng hơn. Để khi một ngày phải bước qua cánh cửa cuối cùng,
ta có thể mỉm cười như người khách đã chuẩn bị xong hành trang cho chuyến đi của mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.